Đàm Tùng Vận nói về Hứa Khải, tưởng là ông chủ bạo ngược, nhưng thực chất lại là kẻ ngu ngốc. Sau, xin hãy gọi cho tôi là đạo diễn. Đàm Tùng Vận lại đóng phim truyền hình tại nơi làm việc. Trong bộ phim truyền hình nổi tiếng Em đẹp hơn cả ánh sao của đài truyền hình vệ tinh Giang Tô, Kỳ Hàn, do Đàm Tùng Vận thủ vai, là người sáng lập một công ty công nghệ, với sự kiên cường của một doanh nhân và sự tinh tế của một phụ nữ đi làm. Mới đây, trong một cuộc phỏng vấn, cô đã nói về vai diễn cũng như kinh nghiệm làm việc với nam diễn viên chính Hứa Khải. Nhìn thấy hình ảnh phản chiếu của chính bạn trong cô ấy, trong vở kịch, Kỳ Hàn có một khởi đầu tồi tệ. Là một công nhân ở nơi làm việc, dù có năng lực xuất sắc và được công nhận về những dự án mình đảm nhiệm, anh ta chỉ nhận được tấm séc trống từ sếp về việc thăng chức, tăng lương, quản lý cấp cao, bị đồng nghiệp cô lập, lại được ông chủ lớn sủng ái, đồng thời thu hút đủ loại lời chỉ trích không thể chịu nổi. Không thể chịu nổi, Kỳ Hàn chọn cách từ chức và bắt đầu kinh doanh. Cô ấy là một doanh nhân hoang dã. Cô ấy có năng lực mạnh mẽ, rất thông minh và chính trực. Cô ấy có những nguyên tắc và điểm mấu chốt rất rõ ràng. Theo quan điểm của Đàm Tùng Vận, Kỳ Hàn từ chức và dấn thân vào con đường kinh doanh, đó là một điều ngẫu nhiên, nhưng cũng không thể tránh khỏi. Cô ấy luôn có một sự kiên trì trong mình, và cô ấy rất yêu nghề của mình và sẽ không ngừng tiến về phía trước vì bất cứ điều gì. Đàm Tùng Vận cho biết cô sẽ xử lý một số việc theo cách tương tự như Kỳ Hàn. Khi gặp phải sự bất công ở nơi làm việc, tôi sẽ bày tỏ sự kêu gọi của mình một cách rất mạnh mẽ. Hơn nữa, chúng ta đều biết tình yêu trong lòng mình và chúng ta cũng biết điều đó. Chúng tôi là nhất bạn giỏi về cái gì? Bởi vì tình yêu trở thành một bản thân tốt hơn. Một người là doanh nhân non trẻ, người kia là nhà đầu tư dày dặn kinh nghiệm. Sự kết hợp giữa Em đẹp hơn cả ánh sao và chạm với một kiểu tia sáng lãng mạn khác. Mặc dù hai người có vị trí khác nhau trong công việc, nhưng với kinh nghiệm của Kỳ Hàn trên con đường khởi nghiệp, mối quan hệ giữa Kỳ Hàn và Hàn Đình bắt đầu như những đối tác, nhưng họ đã đạt được thành công chung trong quá trình này và cuối cùng gặp nhau ở đỉnh cao. Kiểu tình yêu ngày càng lớn này cũng khiến Đàm Tùng Vận thẳng thừng nói, họ vừa là người yêu vừa là đối tác trong sự nghiệp, họ luôn song hành cùng nhau. Vì mối quan hệ này mà họ đã trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Trong vở kịch, mối tình 4 năm của Kỳ Hàn và bạn trai Sao Đi Khẩn cuối cùng cũng kết thúc. Theo quan điểm của Kỳ Hàn, giữa hai mối quan hệ không có sự phân biệt tốt hay xấu, chỉ có phù hợp hay không phù hợp. Thiệu Nhất Thần thích hợp sống một cuộc sống bình thường. Dù bạn bận đến đâu, anh ấy cũng sẽ cố gắng hết sức để yêu bạn. Nhưng Hàn Đình thì khác. Anh ấy sẵn sàng để nửa kia của mình theo đuổi ước mơ. Bạn có thể tận hưởng tình yêu của tôi, và bạn cũng có thể là bạn. Đàm Tùng Vận cười nói, tất nhiên, ở ngoài đời, nếu là tôi vẫn sẽ chọn Hàn Đình. Đàm Tùng Vận tiết lộ rằng đây là lần đầu tiên cô hợp tác với Hứa Khải. Mặc dù cô đã xem màn trình diễn của anh trong Diễn Hy Cung Truyện và các tác phẩm khác trước đây nhưng chưa từng có sự hợp tác chính thức. Lần nắm tay này trên màn ảnh khiến cô có ấn tượng khác về Từ Khải. Tôi luôn nghĩ Từ Khải là kiểu bạo chúa trên màn ảnh, nhưng thực ra anh ấy là một người có tâm hồn, ngớ ngẩn, rất lịch sự và rất lịch sự. Sẽ chăm sóc mọi người. Hứa Khải đã chinh phục trái tim khán giả bằng những tác phẩm ổn định và chất lượng cao. Theo cách giải thích của Hứa Khải, Hàn Đình không còn là một tổng thống độc đoán, theo nghĩa truyền thống nữa. Anh vẫn mạnh mẽ nhưng có phần dịu dàng hơn. Hứa Khải cười nói trong một cuộc phỏng vấn rằng Hàn Đình là đại diện điển hình của người nói nhiều nhưng chính trực. Tôi nói không, nhưng cơ thể tôi rất trung thực. Trong cuộc sống của tôi cũng vậy. Ví dụ, tôi nói tôi không ăn hamburger, nhưng thực ra tôi thích ăn chúng nhất. Mọi người cảm nhận được rất nhiều cảm xúc của Kai. Tuy nhiên, việc tạo ra một nhân vật như vậy không hề dễ dàng. Hứa Khải thẳng thắn nói rằng một số câu thoại của Hàn Đình rất khó nói ở ngoài đời. Sau này tôi tìm ra một điểm, đó là Hàn Đình diễn xuất và nói chuyện rất bình tĩnh, tâm trạng rất ổn định.
cho nên thực ra tôi không cố ý giả vờ lạnh lùng mà là xuất phát từ tấm lòng của nhân vật nhiều hơn. Sự hiểu biết sâu sắc về nhân vật này khiến diễn xuất của Hứa Khải trở nên chân thực và tự nhiên hơn, đồng thời cũng khiến khán giả cảm nhận được những cảm xúc phức tạp trong lòng Hàn Đình. Trong vở kịch, cách Hàn Đình đối xử với Kỷ Hàn, do Đàm Tùng vận thủ vai, cũng làm dấy lên những cuộc tranh luận sôi nổi trong khán giả. Nhiều người gọi họ là nhóm sao rời nhưng không phải tòa án, thậm chí có khán giả còn đùa rằng sẽ đưa họ đến Cục Nội vụ và kết hôn ngay tại chỗ. Phản ứng kiểu này đủ chứng tỏ phản ứng hóa học trên màn ảnh của Hứa Khải và Đàm Tùng vận mạnh đến mức nào. Hứa Khải tiết lộ trong cuộc phỏng vấn rằng Hàn Đình thực sự là một nhà hoạt động. Anh ấy sẽ không bao giờ nói đến tình yêu mà sẽ biến nó thành hành động thực tế. Có thể nói là vừa tình cảm vừa lãng mạn. Ví dụ như khi Kỷ Hàn gặp một giám đốc điều hành công ty dã man, Hàn Đình sẽ cử trợ lý đặc biệt đến. Tang Song đã giúp giải quyết hậu quả. Ví dụ khác, khi công nghệ sinh khẩn mới được thành lập, anh ấy sẽ đưa Kỷ Hàn đến các bữa tiệc tối để giúp cô ấy mở rộng các mối quan hệ và nguồn lực. Những chi tiết này đều phản ánh sự quan tâm và tình yêu của Hàn Đình dành cho Kỷ Hàn. Điều đáng nói đây là lần đầu tiên Hứa Khải hợp tác với Đàm Tùng Vận. Hứa Khải khen Đàm Tùng Vận là một cô bé có nhân cách tốt và làm việc rất nghiêm túc. Lần hợp tác đầu tiên giữa cả hai đã tạo nên một tia sáng chói lóa. Điều này thực sự khiến mọi người mong chờ khả năng hợp tác lần nữa của họ trong tương lai. Từ sự nổi tiếng của Em đẹp hơn ánh sao, có thể thấy rằng đánh giá thẩm mỹ của khán giả về vai một vị tổng thống độc đoán đang có sự thay đổi. Họ không còn hài lòng với việc chỉ đơn giản là mạnh mẽ và độc đoán mà đánh giá cao những nhân vật có thể thể hiện khía cạnh nhẹ nhàng hơn của mình. Hàn Đình của Hứa Khải đáp ứng chính xác nhu cầu này. Anh ấy có sự quyết đoán của giới thượng lưu trong kinh doanh và trân trọng tình yêu một cách thận trọng. Tính ba chiều và sự phức tạp của loại nhân vật này chắc chắn sẽ tiếp thêm sức sống mới cho những bộ phim tình cảm nơi công sở. Đồng thời, màn trình diễn của Hứa Khải cũng rất đáng khen ngợi. Là diễn viên đã có 7 năm liên tiếp có tác phẩm phát sóng vào mùa hè, anh không hề tự mãn vì thành công của mình. Ngược lại, anh nói trong cuộc phỏng vấn, tôi cảm thấy rất may mắn và vinh dự khi tác phẩm của mình có thể thu hút được sự chú ý của mọi người, nhưng tôi phải tiếp tục làm việc chăm chỉ. Thái độ khiêm tốn này chắc chắn sẽ khiến anh tiến xa hơn trong sự nghiệp diễn xuất. Thành công của You Are More Beautiful Than Starlight không chỉ là chiến thắng của cá nhân Hứa Khải mà còn là chiến thắng của toàn bộ thể loại phim tình cảm công sở. Nó cho chúng ta thấy rằng ngay cả trong thế giới kinh doanh đầy cạnh tranh, tình yêu vẫn có thể đẹp đẽ đến vậy. Câu chuyện của Hàn Đình và Kỷ Hàn cho phép chúng ta nhìn thấy khía cạnh dịu dàng ở nơi làm việc, đồng thời mang đến cho chúng ta những kỳ vọng mới về tình yêu và sự nghiệp của mình. Với tư cách là khán giả, chúng tôi mong muốn được xem thêm nhiều tác phẩm chất lượng cao như Em đẹp hơn ánh sao. Chúng tôi cũng mong đợi Hứa Khải tiếp tục thử thách nhiều loại vai khác nhau và mang đến cho chúng ta nhiều bất ngờ hơn nữa. Như Hứa Khải đã nói, anh ấy vẫn cần phải tiếp tục làm việc chăm chỉ. Và chúng tôi tin rằng chỉ cần anh ấy duy trì thái độ khiêm tốn và chăm chỉ này thì trong tương lai sẽ có nhiều tác phẩm tuyệt vời hơn được mang đến cho chúng ta. Bộ phim tình cảm lãng mạn nơi công sở Em đẹp hơn ánh sao hiện đang được phát sóng trên đài truyền hình vệ tinh Giang Tô. Giám đốc điều hành Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai đã thu hút sự thảo luận sôi nổi của mọi người. Về vấn đề này, Hứa Khải cho biết, tôi không cố ý tỏ ra lạnh lùng mà xuất phát từ tấm lòng của nhân vật nhiều hơn. Trong bộ phim truyền hình Em đẹp hơn ánh sao, Hứa Khải vào vai Hàn Đình, chủ tịch bệnh viện Đông Yang Medical, là người thanh lịch của Kỷ Hàn, do Đàm Tùng vận thủ vai trên hành trình khởi nghiệp và là đối tác yêu quý của cô trong lĩnh vực kinh doanh, mạng sống. Cả hai tạo thành cặp đôi chuyển động, khiến màn ảnh mùa hè tràn ngập không khí yêu đương. Vị chủ tịch Hách chính là ấn tượng trực quan nhất mà Hàn Đình mang lại cho mọi người. Ngay cả khi đối mặt với Kỷ Hàn,
người mà anh đã thầm yêu suốt 10 năm, Hàn Đình cũng sẽ không bao giờ tha thứ cho người khác. Sự tự tin của bạn cũng giống như việc không có tiền, chỉ những người có thực lực mới đủ tư cách để nói về mối quan hệ. Dạy bạn cũng giống như dạy học sinh tiểu học vậy, Hứa Khải nói rằng Hàn Đình là không trung thủy, một đại diện điển hình cho cơ thể chính trực. Tôi nói không, nhưng cơ thể tôi trung thực. Điều này thực tế xảy ra trong cuộc sống của tôi. Ví dụ, tôi nói rằng tôi không ăn hamburger, nhưng trong thực tế là tôi thích ăn chúng nhất. Mặc dù có một số điểm tương đồng về tính cách, nhưng Hứa Khải nhận thấy mình không bằng Hàn Đình. Anh ấy là một nhà lãnh đạo bẩm sinh, nhìn thấy được bức tranh toàn cảnh, không dính vào những chuyện tầm thường, nắm bắt cái lớn và bỏ cái nhỏ. Theo cách nói của khán giả, tình cảm là có thật, nhưng tham vọng và khát vọng cũng là có thật. Hứa Khải nói, và một nhân vật như vậy cũng mang đến rất nhiều thử thách cho sự thể hiện của Hàn Đình. Có một số điều Hàn Đình nói, ở đời tôi không thể nói được. Sau này tôi phát hiện ra một điểm, đó là Hàn Đình làm việc và nói chuyện đều rất bình tĩnh, cảm xúc rất ổn định, cho nên trên thực tế, tôi không cố tình tỏ ra ngầu, mà là bắt đầu từ trái tim của nhân vật. So với sự quyết đoán và điềm tĩnh trong sự nghiệp, Hàn Đình dường như giống như một tân binh khi đối mặt với Kỷ Hàn. Về vấn đề này, Hứa Khải cho biết, Hàn Đình thực chất là người hành động. Anh không bao giờ nói đến chuyện tình cảm mà sẽ rơi vào những hành động thực tế, có thể nói là vừa tình cảm vừa lãng mạn. Hứa Khải tiết lộ đây là lần đầu tiên anh làm việc cùng Đàm Tùng Vận. Anh từng gặp nhau ở các sự kiện trước đó nhưng chưa biết nhiều về anh. Lần nắm tay này trên màn ảnh cũng giúp anh hiểu rõ hơn về Đàm Tùng Vận. Cô ấy là một cô bé có tính cách tốt và rất nghiêm túc trong công việc. Vì vậy, tôi rất thoải mái khi diễn xuất và không khí giữa chúng tôi rất tốt.